Ông bố chồng đi đâu cũng ong bướm, hôm nay rắc rối của ông ta đã tới. Chồng cũ của Maria tìm tới tận cửa, anh ta hỏi ông bố chồng, vừa rồi có phải lại đi tìm Maria không? Ông bố chồng nói là không, tôi vẫn luôn ở nhà, sao có thể đi tìm Maria được? Chồng cũ Maria thấy ông bố chồng vẫn còn chối, liền bảo ông ta chờ chút, sau đó đi ra xe, gọi con trai của Maria xuống. Ông bố chồng thấy có nhân chứng tới, liền chủ động qua chào hỏi, rồi dặn đứa trẻ đừng nói bậy, tôi nãy giờ vẫn nghỉ ngơi ở nhà, không đi đâu cả. Đứa trẻ nói ông vừa tới nhà chúng tôi, còn mang trái cây cho chúng tôi, sao ông quên nhanh vậy? Ông bố chồng vẫn nói là không có, chắc là đứa trẻ nhớ nhầm. Chồng cũ Maria nói trẻ con không biết nói dối, hôm qua ông rõ ràng đã hứa sẽ không đi tìm Maria nữa, sao hôm nay lại đi? Ông làm vậy là phá hoại tình cảm giữa tôi và Maria. Ông bố chồng nói mình không phá hoại họ, tôi vì sao không thể tới nói chuyện với cô ấy, tôi mang đồ cho cô ấy thì sao, anh tốt nhất đừng xen vào. Chồng cũ Maria lo cuộc nói chuyện này không tốt cho trẻ con, nên bảo con lên xe nghỉ trước, sau đó lấy điện thoại gọi cho người xử lý. Anh nói ông bố chồng thường xuyên quấy rối vợ mình, nhờ người đó tới giải quyết. Ông bố chồng bảo anh nói cho rõ, Maria không phải vợ anh, hai người đã ly hôn rồi, dù gọi ai tới cũng không làm gì được tôi. Chồng cũ Maria thấy lời đó cũng có lý, liền bảo người kia không cần tới, rồi cúp máy. Ông bố chồng thấy chồng cũ Maria bó tay, liền càng thêm tự tin. Ông ta bảo chồng cũ Maria mau rời đi, nếu không sẽ đuổi người. Nói xong liền quay vào sân, còn đóng cửa lại. Chồng cũ Maria không cho ông bố chồng đóng cửa, bảo ông ta nói cho rõ ràng. Ông bố chồng nói chồng cũ Maria là xâm nhập trái phép, rồi cầm gậy gỗ ra đuổi anh ta. Đứa trẻ cũng chạy tới, cũng nói không cho ông bố chồng đi tìm mẹ. Ông bố chồng tức giận, ông ta bắt đầu mắng chồng cũ Maria, nói mình đi tìm Maria là quyền của ông ta, bảo chồng cũ Maria sau này đừng tới làm phiền, chúng tôi cạnh tranh công bằng. Ông bố chồng đúng là già mà tâm không già, tuổi đã cao còn mơ chuyện với Maria, con dâu và cháu thì không quan tâm, lại mang tiền cho Maria tiêu. Người quay phim mang tới cho vợ cả một tin không vui. Lần này anh về nhà giúp vợ cả lấy đồ tiếp tế, nhưng không mang được lều tới, chỉ lấy được một ít đồ khác. Ngay cả chừng đó cũng là người quay phim lén mang ra, vì ba mẹ chồng cứ đứng nhìn chằm chằm. Vợ cả nhìn số bột mì và gia vị mang tới, đã thấy rất mãn nguyện rồi. Cô cảm ơn người quay phim, bởi trong lúc khó khăn nhất, chỉ có người quay phim luôn giúp đỡ cô. Người quay phim không kể cho vợ cả chuyện chồng cũ Maria tới gây rối với ông bố chồng. Anh nghĩ vợ cả cũng không muốn biết, dù sao gia đình đó đã làm tổn thương cô quá nhiều. Người quay phim nhìn cái hố vợ cả đào, rồi nói hố này đào quá sâu, đến ngày mưa sẽ đọng nước, bảo vợ cả đừng đào sâu thêm nữa. Vợ cả nói mình biết, việc đào sâu là có lý do. Nói xong liền bế con gái út tới, trải chăn xuống đất cho con ngồi. Cô nói làm vậy để tránh gió lùa vào con. Nói xong lại cầm dụng cụ tiếp tục làm. Lần này vợ cả không đào sâu nữa, mà đào lan ra xung quanh, chủ yếu vì không gian ở đây quá nhỏ, đến cả chiếc lều nhỏ nhất cũng không đặt vừa. Vợ cả đào thêm một lúc thì con gái lớn nói con đói rồi, bảo mẹ nấu cơm cho con. Vợ cả cầm dụng cụ bắt đầu làm bếp. Bếp kiểu này làm rất nhanh. Vợ cả dọn ra một khoảng đất trống, rồi đi gần đó tìm vài tảng đá lớn, xếp chúng lại với nhau. Một cái bếp đơn giản là xong. Sau đó vợ cả lại cầm dụng cụ chẻ củi, nhưng dụng cụ không thuận tay. Dùng cuốc chẻ củi chỉ tốn sức, chẻ một lúc cũng không hiệu quả. Vợ cả bèn dẫn con gái lớn đi nhặt củi trong bụi rậm xung quanh. Củi nhặt được tuy nhỏ nhưng rất nhiều, chẳng mấy chốc đã đủ củi để họ nấu ăn. Vợ cả gom số củi lại, chuẩn bị làm bánh cho con gái lớn ăn. Vợ cả nhóm lửa lên, rồi qua bế con gái út tới, đặt con xuống đất và đắp chăn lại. Sau đó gọi con gái lớn lại gần, bảo con trông chừng em gái, rồi lấy bình pha sữa cho con gái út uống. Con gái lớn cũng đói rồi, vợ cả đưa cho con một ít sữa bột khô, bảo con ăn tạm cho đỡ đói. Vợ cả dẫn theo hai đứa trẻ ngủ ngoài trời. Cuộc sống vất vả đến khó tin, bọn trẻ cũng phải theo cô chịu khổ. Pha xong sữa bột, vợ cả đưa bình sữa cho con gái lớn, bảo con nằm xuống đất cho con gái út bú. Con gái lớn rất hiểu chuyện, ôm em gái cho bú sữa. Một lúc sau, con gái út đã ngủ, vợ cả lại bế con đặt vào hố rồi đắp chăn. Làm vậy cũng tránh bị gió lớn thổi vào, rồi bảo con gái lớn trông chừng em. Sắp xếp xong cho các con, vợ cả chỉnh lại đống lửa, rồi mang bột ra bắt đầu làm bánh. Con gái lớn cũng lại gần, vợ cả bảo con xuống hố nghỉ. Con nói sợ mình làm ồn đánh thức em, nên muốn ở lại giúp mẹ. Con gái lớn thật sự quá đáng yêu, bột mới nhồi được một nửa thì quá cứng. Vợ cả bảo con gái lớn đi lấy thêm nước. Con gái lớn mang nước tới,
rồi ngồi đối diện mẹ nhìn theo, luôn sẵn sàng nghe theo sắp xếp của mẹ. Giữa nơi hoang vu không người này, có con gái lớn hiểu chuyện ở bên, vợ cả cũng không quá cô đơn. Nhào xong bột, vợ cả lại xuống hố xem con gái út, thấy con ngủ rất say, liền đắp lại chăn cho con, sau đó cầm dụng cụ tiếp tục làm việc. Con gái lớn cũng lại giúp mẹ, vợ cả vội đào hố như vậy, có lẽ cũng muốn sớm dựng lều, để các con bớt chịu khổ. Đào thêm một lúc, bột cũng đã nở xong, vợ cả bắt đầu làm bánh. Cô cán mỏng bột rồi cho thẳng vào đống lửa. Cách ăn này người kể chuyện cũng lần đầu thấy, không biết làm vậy bánh có bị bẩn không và còn ăn được không? Ai đã từng ăn rồi thì nói xem mùi vị thế nào, khác gì so với bánh nan. Không biết tối qua vợ cả đã trải qua thế nào. Nhìn mặt đất vẫn còn tuyết đọng, sáng sớm người quay phim đã mang tới cho họ bạt dầu và giày bông. Vợ cả nhận đồ rồi cảm ơn người quay phim, sau đó liền thay giày bông. Con gái lớn để bày tỏ lời cảm ơn với người quay phim, còn vẫy tay chào anh. Con gái lớn sống trong hoàn cảnh như vậy mà vẫn có thể cười nói tự nhiên. Sau này lớn lên, chắc chắn con sẽ giỏi hơn vợ cả. Vợ cả thay xong giày, người quay phim lại mang thêm ít gỗ từ dưới lên, đưa lên đây. Anh nói vốn định mua lều cho vợ cả, nhưng thấy cái hố vợ cả đào quá sâu, không phù hợp dựng lều, nên mang gỗ và bạt dầu tới, như vậy dựng sẽ tiện hơn. Tóm lại, người quay phim vẫn luôn nghĩ cho vợ cả, để căn lều vợ cả dựng được chắc chắn hơn. Số gỗ người quay phim mang tới cũng rất nặng, vợ cả vác từng khúc một đưa lên. Con gái lớn ngồi ở xa cổ vũ cho mẹ. Khi gỗ đã mang đủ, vợ cả đặt chúng lên phía trên cái hố sâu. Do vợ cả không có kinh nghiệm, nên hố đào không phẳng, nếu dựng lều như vậy, rất dễ bị nước mưa tràn vào. Vợ cả quyết định đi tìm thêm đá, đặt chúng dưới các thanh gỗ, cũng có tác dụng cố định. Con gái lớn biết mẹ cần đá, cũng giúp mẹ đi tìm. Con gái lớn thật tuyệt vời, người kể chuyện rất thích con bé. Bận rộn thêm một lúc, trong núi đột nhiên nổi gió, do gió rất lớn, vợ cả lo con gái lớn sẽ bị cảm, liền khoác áo dày cho con, rồi nhặt thêm củi đốt lên một đống lửa, bảo con gái lớn ở đây sưởi ấm và trông chừng em gái vẫn đang ngủ, còn mình thì sang dựng lều. Hiện tại vợ cả tuy rất vất vả, nhưng vẫn hơn ở nhà, bị ba mẹ chồng và xô ra bắt nạt. Còn nói bây giờ trong nhà đang rất náo nhiệt, ông bố chồng đi khắp nơi ong bướm tự chuốc rắc rối. Chồng cũ Maria đã tới tìm ông bố chồng 2 lần rồi, vợ cả không ở nhà cũng được yên tĩnh, chỉ khổ cho 2 đứa trẻ. Theo cô ở đây chịu khổ, chỉ mong Abu sớm quay về sống cùng họ, hoặc dẫn họ rời khỏi đây. Cũng mong người quay phim có thể giúp vợ cả trong lúc khó khăn nhất, cung cấp cho họ đồ ăn và vật dụng chống rét. Chỗ của vợ cả bị cúp nước rồi, cô lại không muốn làm phiền người quay phim về nhà lấy nước, đành phải gom một ít huyết gà đem đun lên uống. May mà huyết gà trên đất khá sạch, đun nóng lên vẫn có thể uống được. Sau khi gom xong huyết gà, vợ cả đặt nó lên bếp lửa đun, rồi sắp xếp cho con gái lớn ở đây sưởi ấm, sau đó lại tiếp tục đi làm việc. Con gái lớn không muốn để mẹ làm một mình, nên chọn tới bên cạnh mẹ, còn dùng tay xúc đất bỏ vào xô nước. Con gái lớn đáng yêu như vậy, ai mà không thích chứ. Xô đầy rồi vợ cả đem đổ đi, sau đó lại tiếp tục đào. Cô cố đào cái hố rộng hơn một chút, như vậy dựng lều xong không gian cũng rộng hơn, ở cũng sẽ thoải mái hơn. Rất nhanh là đào gần xong rồi, vợ cả gọi con gái lớn lên trên, rồi cầm gỗ bắt đầu dựng khung. Khung gỗ đã dựng xong, vợ cả lại đi lấy bạt dầu, chỉ cần phủ bạt lên trên, rồi lấy đá đè xuống là được. Tuy cái lều này rất đơn sơ, nhưng với vợ cả lang thang nơi hoang dã thì rất quan trọng. Ít nhất ban đêm, mẹ con họ có chỗ để nghỉ ngơi, không đến mức bị gió lớn thổi. Rất nhanh 2 tấm bạt đã phủ xong, lúc này con gái út cũng tỉnh giấc. Vợ cả sợ con đói, nên đi pha sữa cho con. Con gái lớn vào trong lều nhảy múa, có thể thấy con bé rất vui. Tính cách của con gái lớn rất lạc quan. Giờ chiếc lều rất đơn giản, nhưng con bé rất biết đủ. Cuối cùng con gái lớn cũng có chỗ để ở, không kìm được niềm vui trong lòng, nhảy múa trước ống kính. Có thể thấy con gái lớn rất có năng khiếu nhảy múa. Mọi người thấy sao? Con gái lớn đang ở độ tuổi hiếu động, giờ lại phải theo mẹ ra ngoài chịu khổ. Đúng là thiệt thòi cho con bé. Vợ cả pha trà xong gọi con gái lớn lại uống. Lúc này người quay phim đề nghị về nhà lấy nước cho họ, dù sao họ cũng cần nấu ăn. Nói xong người quay phim tốt bụng liền rời đi. Không ngờ vừa về tới nhà, đã thấy Maria tới tìm ông bố chồng. Ông bố chồng gặp rắc rối lớn rồi. Hôm nay Maria tìm tới tận nhà ông bố chồng. Cô ta yêu cầu ông bố chồng trả lại chi phí xây nhà trước đó. Maria đúng là quá mặt dày, chưa từng thấy ai như vậy. Cô ta nói với ông bố chồng, trước đây cô ta thuê người sửa nhà cho ông, bây giờ thợ đang đòi tiền.
nên cô ta tới tìm ông bố chồng giải quyết. Ông bố chồng nói mình không có tiền. Hơn nữa nhà của cô là để chồng cũ Maria xây. Tôi dựa vào đâu phải trả chi phí. Maria nói trước đó ông đã đồng ý trả. Giờ sao lại đổi ý? Ông bố chồng nói, trước đây cô đã hứa không qua lại với chồng cũ Maria. Chính cô phản bội tôi trước. Giờ lại nói tôi sai sao? Cô về suy nghĩ kỹ lại đi. Maria thấy ông bố chồng định đuổi mình đi, liền bắt đầu xin lỗi ông bố chồng. Cô ta nói trước đó là mình sai, không nên nhờ chồng cũ Maria xây nhà, nhưng làm vậy cũng là vì tốt cho ông bố chồng. Cô ta nói nhờ chồng cũ Maria xây nhà, có thể giúp ông bố chồng tiết kiệm chi phí, nên mới qua lại với chồng cũ Maria, để ông bố chồng hiểu tấm lòng của mình. Nếu ông bố chồng kiên quyết không trả tiền, số gạch rỗng lấy từ chủ thầu phải làm sao? Chẳng lẽ để chủ thầu tới tháo dỡ nhà sao? Đến lúc đó lan truyền ra ngoài cũng không tốt cho ông bố chồng, vì ai cũng biết đó là nhà của ông. Maria đúng là nói quá giỏi, ông bố chồng chắc chắn sẽ sập bẫy. Ông bố chồng nói mình có thể trả tiền cho cô ta, thậm chí cả chi phí của chồng cũ Maria cũng có thể trả, nhưng Maria phải không qua lại với chồng cũ Maria nữa. Như vậy, cô ta mới tiếp tục ở lại căn nhà đó. Ông bố chồng thấy người quay phim ở đó cũng hơi ngại. Ông nói Maria đã thuê người xây nhà cho tôi, nếu tôi không trả tiền, người khác sẽ nói xấu tôi. Chỉ từ câu này cũng có thể thấy, ông bố chồng lại mắc bẫy của Maria. Maria cảm ơn ông bố chồng. Cô ta nói chỉ cần ông bố chồng trả tiền, sau này cũng không qua lại với chồng cũ Maria nữa. Đang chuẩn bị lấy tiền đưa cho cô ta, thì ba mẹ chồng từ trong bước ra. Ông bố chồng ban đầu không nhìn thấy, đến khi thấy thì sững người một chút. Ba mẹ chồng hỏi Maria tới đây làm gì. Maria nói, trước đó ông bố chồng bảo cô tìm người sửa nhà, giờ nhà đã sửa xong, nên tới lấy tiền công từ ông bố chồng. Ba mẹ chồng nói không có, cô ở nhà chúng tôi không trả tiền thuê, giờ còn tới đòi tiền sửa nhà, mau rời khỏi đây đi. Ông bố chồng bảo ba mẹ chồng bớt nói, việc sửa nhà là tôi đồng ý, tại sao lại không trả tiền cho cô ấy, làm vậy là không đúng. Chồng cũ Maria nghe họ cãi nhau, cũng bước tới, anh ta nói dựa vào đâu mà không trả tiền, tôi sửa chính là nhà của các người. Thấy sắp cãi lớn, Maria bảo chồng cũ Maria đi trước, để cô tự xử lý. Ông bố chồng nói tiền tôi sẽ trả, nhưng cấm anh tiếp tục quấn lấy Maria. Ba mẹ chồng nói nhất quyết không trả đồng nào, bảo ông bố chồng thu lại căn nhà. Chồng cũ Maria nói với bà mẹ chồng, thời hạn thuê vẫn chưa hết, dựa vào đâu các người đòi thu nhà. Maria cũng nói không đi, chúng tôi đã trả tiền thuê rồi, nếu dám đuổi chúng tôi thì trả lại tiền thuê. Bà mẹ chồng tức giận mắng, ông bố chồng bất lực, ông cho họ ở nhà, không những không có tiền thuê còn phải bù tiền. Ông rốt cuộc mưu cầu điều gì? Ông bố chồng đuổi bà mẹ chồng vào nhà, không cho bà ta xen vào việc này. Bà mẹ chồng nói nhất quyết không trả tiền, nếu các người không đi, tôi sẽ tự qua đó xem các người có đi hay không. Bà mẹ chồng càng nói càng kích động, bà ta cũng không nghe lời ông bố chồng nữa, bắt đầu đuổi họ đi. Ông bố chồng thấy bà mẹ chồng ở đó, cũng không thể đưa tiền cho Maria, nên bảo Maria rời đi trước, vài hôm nữa ông sẽ qua. Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng, từ nay cấm ông đi tìm Maria, ngày mai tôi sẽ qua đuổi họ đi. Chồng cũ Maria bắt đầu cãi nhau với bà mẹ chồng. Anh ta nói với bà mẹ chồng, nếu bà qua quậy phá, chúng tôi sẽ không khách khí, dù sao chúng tôi có giấy tờ, bà không thể đuổi chúng tôi. Nói xong liền rời đi. Maria bảo ông bố chồng yên tâm, chỉ cần trả tiền, cô sẽ bảo chồng cũ Maria rời đi. Con gái lớn thấy người quay phim tới, liền chạy nhanh lại đây. Người quay phim đưa vật tư mang theo cho em. Con gái lớn lại cảm ơn người quay phim. Vợ cả đang bận làm việc, cô bảo con gái lớn để những vật tư này chung với số trước đó. Sau khi để xong vật tư, con gái lớn lại sang giúp mẹ. Hai mẹ con cho đất vào xô, rồi mang số đất đó phủ lên chiếc lều đã dựng từ hôm qua. Làm vậy không chỉ để giữ ấm, mà còn ngăn được gió lớn. Gió thổi bay tấm bạt trên nắp lều. Tờ UI chiếc lều của họ rất đơn sơ, nhưng đó là mái nhà của vợ cả và các con. Vợ cả dựng lều cũng rất cẩn thận, dùng xô chuyển đất quá vất vả. Vợ cả trực tiếp phủ đất lên tấm bạt, dù sao khung gỗ phía dưới khá chắc, phủ thêm nhiều đất lên cũng không sao. Một bên đất đã được phủ xong, vợ cả lại sang phía còn lại. Bên này không còn đất dư, vợ cả cầm dụng cụ đào đất tiếp. Nhiều cư dân mạng cho rằng vợ cả ở đây không phải kế lâu dài, cô nên lên thành phố thuê nhà, ít nhất các con không phải chịu khổ theo. Nhưng mọi người có nghĩ chi phí ở thành phố rất cao, chỉ riêng nước và điện và ga đã là khoản chi không nhỏ. Dù người quay phim đã đề nghị thuê nhà cho cô, nhưng vợ cả vẫn không đồng ý. Có người nói vợ cả có thể lên thành phố tìm việc, vừa kiếm tiền vừa nuôi gia đình, đó cũng là một cách không tệ. Nhưng cô mang theo hai đứa trẻ đi tìm việc, chắc chắn sẽ rất khó. Trông chờ,
Con gái lớn trông em gái cũng là điều không thể. Vợ cả phần lớn là đang chờ Abu. Chỉ cần Abu tới tìm cô, vấn đề của cô sẽ được giải quyết. Khi tiếp tục phủ đất lên tấm bạt bị lún xuống. Có lẽ vì phủ đất quá nhiều, vợ cả lại đi tìm cành cây, rồi chui vào trong lều gia cố thêm. Con gái lớn nhảy múa trước mặt người quay phim. Tuổi vô lo vô nghĩ như vậy thật đáng quý. Dù ngủ ngoài hoang dã em vẫn rất vui. Mong con gái lớn luôn vui vẻ như thế này. Niềm vui của em cũng lan tỏa tới người khác. Để những ai đang đối mặt khó khăn luôn giữ được tinh thần tốt. Như vậy họ mới có thể vượt qua nghịch cảnh. Con gái lớn nhảy lên điệu múa vui vẻ. Em đang chứng minh cho mọi người thấy. Chứng minh rằng em rất vui. Dù phải đối mặt với khó khăn lớn đến đâu, cũng phải giữ tâm trạng thật tốt. Người xem trước màn hình có cảm nhận được không? Vợ cả đã dọn dẹp xong lều trại, rồi tiếp tục ra ngoài làm việc. Trong lúc đào đất, vợ cả tiện tay đào thêm một rãnh thoát nước. Rõ ràng cô đã tính toán trước. Làm như vậy có rất nhiều lợi ích. Dù bên ngoài có mưa, nước mưa cũng sẽ chảy theo rãnh thoát ra ngoài, không chảy vào trong lều. Đào xong rãnh thoát nước, vợ cả lại men theo lều, chuẩn bị đào thêm một lối đi. Lối đi này giúp họ qua lại thuận tiện hơn. Con gái lớn tiếp tục thể hiện niềm vui của mình với mọi người. Em thật sự quá đáng yêu, chỉ muốn đưa tay ra giúp đỡ em. Vợ cả để ở cho thoải mái hơn, lại mở rộng thêm không gian trong lều. Người quay phim còn đặc biệt nhìn qua con gái út. Con bé ngủ rất say, tuổi còn nhỏ như vậy đã phải theo mẹ ra ngoài lang thang. Đúng là khổ cho con bé. May là vợ cả quấn cho con rất kỹ, ngay cả khi ngủ cũng không bị lạnh. Mỗi lần thấy vợ cả và các con chịu khổ, người kể chuyện lại thấy bất bình thay vợ cả. Ông bố chồng quá ích kỷ. Trước kia khi ông ta bị thương, vợ cả luôn ở bên chăm sóc, pha trà rót nước cho ông, lo ăn lo mặc từng chút. Giờ ông bố chồng khỏe lại, liền quên sạch vợ cả, lại bắt đầu mải mê ong bướm. 3 hôm 2 bữa đi tìm Maria. Dù Maria có lừa ông ta, ông bố chồng cũng không hề tức giận. Rõ ràng trong nhà có nhà ở, nhưng lại không cho vợ cả ở. Lấy căn nhà đi lấy lòng Maria, không những không thu tiền thuê, mà còn mang đồ tiếp tế cho họ. Hôm qua ông bố chồng còn nói với người quay phim, Maria mang theo 3 đứa trẻ rất đáng thương. Ông ta muốn tìm cách giúp cô ta. Sao ông bố chồng lại không nghĩ tới? Thật không biết phải nói ông ta thế nào. Cuối cùng ông ta chắc chắn sẽ trắng tay. Mọi người thấy người kể chuyện nói có đúng không? Ngày tốt của vợ cả sắp tới rồi. Hôm nay, người quay phim mang đến cho vợ cả tin vui, đồng thời còn mang theo vật liệu để xây bếp. Người quay phim nói với cô, nghe nói hôm qua, ba mẹ chồng dẫn người lạ đến nhà Maria, rồi cãi nhau rất lớn. Cuối cùng còn đuổi Maria ra khỏi nhà. Đây đúng là tin tốt với vợ cả. Chỉ không biết căn nhà lớn ở nhà, ông bố chồng có đến đón vợ cả về không? Nghe tin này, vợ cả cũng rất vui. Cô cảm ơn người quay phim vì tất cả những gì anh làm. Cô nói mình sẽ ở đây chờ ông bố chồng đến đón. Nhưng ông bố chồng giờ đã thay đổi. Không biết khi nào ông mới nhớ đến cô để tính đường lâu dài. Hôm nay, vợ cả vẫn quyết định tiếp tục xây dựng. Vợ cả mang hết đồ trong lều ra ngoài, rồi sắp xếp cho con gái nhỏ ổn định, lại để con gái lớn ngồi trông em. Sau đó quay lại trong lều, tiếp tục mở rộng không gian bên trong. Xem ra vợ cả cũng không còn kỳ vọng nhiều vào ông bố chồng, chuẩn bị 2 phương án vẫn tốt hơn. Đúng lúc vợ cả đang làm việc, quay đầu lại thấy 2 đứa trẻ đã bò ra ngoài lều tìm cô. Con gái nhỏ tuy chưa biết đi, nhưng bò rất thành thạo. Người quay phim sợ bé ngã, nên bế con gái nhỏ vào lều giúp. Vợ cả đặt con bên cạnh, rồi tiếp tục làm. Lại bận rộn thêm một lúc, vợ cả cũng cần nghỉ ngơi. Cô bế con gái nhỏ ra ngoài, ngồi xuống phơi nắng cùng con. Một lát, người quay phim hỏi vợ cả có muốn về nhà thử không, coi như về lấy đồ, xem ông bố chồng sẽ nói gì khi gặp cô, liệu có cho cô dọn về ở không. Vợ cả nói với người quay phim, cô không về, cô muốn xem trong lòng ông bố chồng còn có cô không. Nếu có, chắc chắn ông sẽ đến tìm cô. Nói xong những lời này, vợ cả lại bắt đầu hối hận. Cô nhờ người quay phim về dò hỏi tình hình giúp. Ngày tốt của vợ cả sắp đến rồi sao? Cô nghe nói ba mẹ chồng đã đuổi Maria ra khỏi căn nhà lớn. Bề ngoài tuy không phản ứng quá nhiều, nhưng trong lòng cũng không giấu nổi niềm vui. Cô nhờ người quay phim quay về xem thử, xem ông bố chồng có dự định cho cô về ở nhà lớn không. Người quay phim đồng ý rồi quay về nhà. Anh thấy Maria dẫn theo anh cảnh sát tới, xem ra là đến tìm ông bố chồng gây chuyện. Anh cảnh sát nói với ông bố chồng, Maria đã kiện ông, nói ông không làm đúng theo hợp đồng. Thời hạn thuê nhà của họ vẫn chưa hết, mà ông bố chồng đã cho người đuổi họ ra ngoài. Việc này của ông bố chồng là không đúng, nếu không tuân theo hợp đồng thì phải bồi thường thiệt hại cho Maria. Ông bố chồng nói với anh cảnh sát,
ông không cho người đuổi họ đi, là bà mẹ chồng tìm người làm. Ông nói hôm qua mới nghe bà mẹ chồng kể, khi tôi biết chuyện thì đã quá muộn rồi. Đã vậy bà mẹ chồng cũng đã đuổi họ đi rồi. Tôi cũng không chấp nhận Maria nữa. Tiền thuê nhà trước đó tôi cũng không lấy. Đúng lúc bây giờ tôi đang cần nhà, cháu của tôi vẫn còn đang lang thang bên ngoài. Chồng cũ Maria nói không được, ông đuổi chúng tôi đi là vi phạm hợp đồng. Ông phải trả cho chúng tôi gấp đôi tiền thuê. Anh ta bảo anh cảnh sát đòi ông bố chồng tiền thuê gấp đôi. Ông bố chồng nói với anh cảnh sát, lúc viết hợp đồng ban đầu, họ chỉ trả có 1 tháng tiền thuê. Vậy mà bây giờ đã ở nửa năm rồi, còn cứ kéo dài không chịu trả. Tôi thấy họ đáng thương nên mới không đòi. Giờ còn bắt tôi bồi thường 2 năm tiền thuê nhà của họ. Chuyện đó hoàn toàn không thể. Anh cảnh sát nói với ông bố chồng, nếu ông không bồi thường tiền thuê thì phải để họ tiếp tục ở. Bây giờ ông đã đuổi họ ra ngoài, họ tìm đến tôi thì tôi phải đứng ra giải quyết cho họ. Chồng cũ Maria nói chúng tôi không ở nhà đó nữa, yêu cầu ông bố chồng trả tiền thuê cho họ để họ đi thuê nhà khác. Ông bố chồng gặp rắc rối lớn rồi. Lần này ông ta còn nói Maria tốt được nữa không. Bây giờ Maria dẫn theo anh cảnh sát tới tìm ông bố chồng đòi bồi thường. Ông bố chồng còn trông mong Maria nói giúp mình, nhưng Maria hoàn toàn không để ý tới ông ta. Ông bố chồng cũng từ chối trả gấp đôi tiền thuê. Sau đó Maria liền lấy từ trong túi ra bản hợp đồng mà trước kia ông bố chồng đã ký. Cô ta nói trong hợp đồng ghi rất rõ, chúng tôi thuê nhà 1 năm, bây giờ vẫn còn mấy tháng nữa. Vậy mà ông lại để ba mẹ chồng đuổi chúng tôi đi. Bây giờ chiếu theo thỏa thuận trong hợp đồng, ông bắt buộc phải bồi thường cho chúng tôi gấp đôi tiền thuê. Ông bố chồng nói với anh cảnh sát, lúc viết hợp đồng này ban đầu, bọn họ chỉ đưa tôi đúng 1 tháng tiền thuê, còn hứa tiền thuê còn lại sau này sẽ trả. Bây giờ lại không thừa nhận nữa. Chồng cũ Maria yêu cầu ông bố chồng làm theo hợp đồng, trên đó có chữ ký của ông. Ông nói chúng tôi chỉ trả 1 tháng tiền thuê. Ông có bằng chứng không? Mau bồi thường cho chúng tôi gấp đôi tiền thuê. Nếu không thì để anh cảnh sát bắt ông đi. Anh cảnh sát cũng nói với ông bố chồng, hợp đồng là do chính ông viết. Vậy lúc đó sao ông lại đồng ý cho họ ở? Ông bố chồng nói mình đã bị Maria lừa. Chồng cũ Maria nói không ai lừa ông cả, là do ông già hồ đồ mà thôi. Ông bố chồng nói trước kia Maria và anh đòi ly hôn. Cô ta cầu xin tôi giúp đỡ. Tôi thấy cô ta đáng thương nên mới đồng ý. Chồng cũ Maria nói bây giờ chúng tôi sống rất tốt, chúng tôi sắp sửa tái hôn rồi. Ông nói như vậy là phá hoại tình cảm vợ chồng chúng tôi. Ông hoặc là bồi thường tiền thuê cho chúng tôi, hoặc là để chúng tôi tiếp tục ở trong căn nhà đó, nhưng phải ở thêm 1 năm nữa. Đó là cái giá ông phải trả vì vi phạm hợp đồng. Anh giang hồ kéo chồng cũ Maria sang một bên nói chuyện riêng. Anh ta nói chồng cũ Maria đúng là quá độc ác. Cho dù ông bố chồng có vi phạm, cũng không thể để các người ở thêm 1 năm. Anh làm vậy thì tôi cũng rất khó giúp. Chồng cũ Maria nói với anh giang hồ, ít nhất cũng phải để ông bố chồng cho họ ở thêm nửa năm. Maria cũng nói ở thêm nửa năm. Lúc này ông bố chồng hẳn đã hiểu ra, ông ta lại rơi vào cái bẫy của Maria rồi.